Alright, hello các anh em và các quân sư quay lại kênh của mình. Ok, mình là KeithViktor đây. Bữa nay mình sẽ chơi một dòng game nhập giai là Kingdom Come. Bữa nay chúng ta sẽ nhập giai vào Henry xứ Skalitz. Với tập đầu tiên của chúng ta là Henry, con trai người Thợ Rèn, và mình sẽ tiếp tục vào ha. Đây là lần đầu tiên mình chơi nên có lúc mình chơi gà quá mọi người bỏ qua. Với lại mình nghe đồng bọn của mình nói là game này cay hạt lắm nên chơi thử ha. Nên ok, giờ mình sẽ vô như bình thường, mình sẽ chế độ siêu khó. Ok, đầu vô bạn đã chết, nó sẽ bắt đầu với cơn đau họng và sốt, và kết thúc bằng tiếng khóc thảm thiết của cha mẹ và tiếng chuông tang lễ. Ok. Ok, mình sẽ bắt đầu vào cuộc sống mới. Ok, thì như là vào đây là mình chơi chế độ khó, nó sẽ cho mình những tab điểm xấu. Thì mình thấy điểm ác mộng là khi mình ngủ mình sẽ ác mộng, thì sau khi mình dậy thì nhận chỉ số của mình sẽ giảm, thì mình thấy này là dễ ha. Với một du, ác mộng cộng một du là hợp lý. Giờ để tiếp tục. Ok, bắt đầu vào hành trình nào. Thời đầu thế kỷ 15, khoảng thời hỗn loạn của thánh chế La Mã, đế chế phát triển cực thịnh dưới tiên đế Charles Đệ Tứ. Nhưng bây giờ con trai quên hết lười biếng đã có vẻ cha giỏi rồi, đúng rồi, cha giỏi thì con sẽ làm đưa vương quốc lên cao, thì sau đó thời con thì vương quốc bị xuống thôi, chuyện bình thường. Đây là cốt truyện là giữa tranh giành quyền lực thôi, không có gì xảy ra cả. Đẹp thế. Họ bạc Skalitz năm 1403. Đây là đoàn hiệp sĩ, chắc hôm nay là người đứng đầu của một vùng. Chúng ta sẽ có con đường trở thành hiệp sĩ ha. Chúng ta sẽ trải nghiệm cuộc sống của thời Trung Cổ. Well, husband, how goes it? Good. I should get it finished today. Tại có vẻ hai người này là cha của nhân vật chính. I need him to run some Henry. errands. He was still sleeping when I went out. Đi thấy nó vẫn còn ngủ. This hour? Giờ vẫn còn ngủ à? Tự lười, chạy hay à. Well, it looks like he was out all evening, drinking like a lord. Thì ra thanh niên đi ăn chơi. Go and get the lazy bones. Vừa vô là nhìn thấy cảnh là hẹn hò ăn chơi đang đúng rồi. Rồi còn ngủ trời. Vậy là chết rồi, vừa vô là chết rồi. Get up now. There's work to be done. Còn bao việc. Chạy đi. Get up or I'll come get you up, you slug of bed. Hear that? You'd better not vex him.
Cha khó tính thế Now sao? get up quick. Your breakfast is on the table. Wait, what's this? Have you been... Oh, Henry. How many times have I told you about fighting? Rồi vừa ăn chơi rồi là đi đánh lộn. Chết rồi. You've been at that sword play again, haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it. Oh, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself is all. Well, just don't come crying to me if you really do get Ăn đòn hurt. được mất mẹ. Now get up, you rogue. Ok. A fine state you're in this morning. What on earth did you get up to last night? Theo này là lúc đầu là chọn những tắt điểm. Thì mình chơi chế độ khó nên mình sẽ chọn chúng con ngồi tán dốc trong quán rượu. Nothing much. Em Me and the còn lads were tán just quán having a rượu chat in the có tavern. hành dừng ở Some đó kể wayfarer chuyện stopped by. không quên He hẳn was thời telling us gì what's giờ. going on in the world, and Nói giỏi thế. well, I lost track of time. Well, I hope he didn't fill your head with nonsense. Well, I've got a feeling there's something you're not telling me. And it's connected with that scratch on your hand. And that suspicious-looking character with a sword who turned up in town recently. Thì mình vẫn chọn tiếp. You Con think he's đánh kiếm teaching làm me gì? sword fighting, don't you? What use would that be to me? Here. I'm not lying to you, Ma. All right, then, if you say so. I don't mean to pry, but you know your father takes a đâu dim kiếm view đâu. of such things. Cha họ rèn nhưng ông cha không thích mình đi theo kiếm. Ok. Còn không có gì mình cách. Ok thì mình đầu tiên kiếm đồ ăn vì đang ở trạng thái đang đói. Gọn. Okay, và súp. Và thì mình sẽ mở ra kiếm mấy cái đồ đây. Đây mình sẽ cho ăn uống trước ha. Độ no là 53 rồi. Đây ra là lưu tiến độ thì trong Hardcode này là chế độ siêu khó này thì trong lưu tiến độ thì chúng ta chỉ có thể là dùng uống rượu lư hương để sale, ngủ trên giường của mình và chọn nhà tắm hoặc khi thoát khỏi game. Và sinh tồn là chỉ đủ khi hiệu ứng bạn thấy trong game là khi mình đánh lộn là không có xuất hiện cây mana, không xuất hiện cây thể lực hoặc là cây máu của mình ha. Mình chỉ đánh nhau và sẽ xuất hiện những trạng thái thôi. Vị trí của mình cũng không có trên bản đồ là mình phải tự coi bản đồ và tự dò. Chỉ cần đến những chỗ hiện trên la bàn thôi. Tiền và hương nhân mua và tiền đa phần sẽ thấp hơn. Ok. Và chiến đấu sẽ độ khó sẽ khó hơn đối với mình. Ăn sáng tiếp. Bây giờ mình sẽ đi chạy tới kiếm ông cha của mình ha. Come here, I need your help. At least you're up, that's a start. Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for ông Sir cha đang làm I cây need your kiếm help. cho ngài Radit. What? I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal burner. I'll need some money then. Yeah, that's the other thing. Cha mình kêu mình mua hang mà không có tiền. Cha mình kêu mình đi tới chỗ lão để lão Kunet tên bợm rượu để thu nợ. Hello gì ông Tama? Kunet, not drunkard. Kẻ nát rượu. Well, you're a big lad now. I'm sure you can manage. If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse. Sure, I'll be happy to hear it. Úp gì không? Is that all? Not quite. The chamberlain at the castle has the cross lấy cây vành kiếm. Ok. Chậm khắc. You want me to go and pick it up? Rồi tiền hang. Money, Vành charcoal, trắng. crossguard. Ok. Got it.
And ale. Stop off at the tavern on Ghé your mua way rượu. home. I know you'll be Mua going bia. there anyway to see that Cái cô gì girl đó of yours. kéo. But make sure the ale's still cool from the cellar when you get back. Her name is Bianca. Right, correct. so make sure Bianca draws me a nice cool one. Run along now, work won't wait. Búp hả không? Búp gì vậy? Chỉ tôi đi. Tại tôi mới chơi. Ok, đầu tiên là mình sẽ đi lấy vành kiếm ở thành thì kế bên là tòa thành là chắc chắn trước đây rồi. Ok. Chắc gặp lính. Janet. I'll be with you. Chúa ở bên các bạn. I'm with you, Henry. Các cậu. Bên Henry. How are you? Father sent me. Dạ, sao tôi tới đang rèn thanh kiếm cho ngài Radit đi thị trấn có vành kiếm và chú đi chúng tôi. Dạ, chúng tôi. Right. They're Tại here. sao sao? The Chamberlain gave them to us for you. We looked them Tẩm over. đẹp. Beautiful work. I've never seen Kiểu anything những lời so ngợi fine. khen về sản phẩm. I can't wait to see the sword. Lòng hay thanh Just kiếm make lắm. sure you don't botch it. Đừng có làm hỏng á. Botch anything. Đừng phá hỏng cái gì chưa. Where shall I start? Nghĩa là hàng này Shut up and give cũng me what I tiếng, want. hàng này I'll kick cũng your bị ass this evening. hàng này cũng phá phách lắm nè. Trong khu làng này hàng này phá phách lắm nè. Nên mới bị nói vậy. Magnificent. Godspeed. See you later May in the mắn tavern. và hẹn cậu Certainly will. After today's work, the ale... chầu thế bao hết chầu luôn. Cái giờ tiếp theo thì mình sẽ xuống dưới đòi nợ ông già kia để kiếm tiền ha. Để kiếm tiền để bán đồ. Đâu rồi? Ông đây nè. Thấy ổng rồi. Nhưng mà mình suy nghĩ là mình sẽ không nói chuyện với ổng. Mình sẽ mai phục ổng để cướp đồ ổng. Thì chắc là hơi siêu khó là mình đã coi rồi. Chắc chắn là mình sẽ không quýnh lại ổng rồi. Nên mình sẽ mai phục để đập ổng. Shit, what's this? Yeah! You're dead. Báo vậy. Dupici. Cunt. Bình tĩnh. Ui. Ây da. You're going to cry. Tỉnh. Khoái bẻ tay ta. Ơi. Here. Oh dear, did that hurt? Bugger! Đánh. Wow. Ui, đau thế. Đánh. Ê, mình sẽ kiếm cách khác để đánh với nó ha. Ông này đánh khốn thế sợ. Cắn máu hả? Tìm cách gì đó để mới đánh được ổng chứ. Do đó chạy nấp đợi. Tôi không rành nữa.
Để thôi mình làm mấy nhiệm vụ khác trước đi. Phải tìm cách để mai phục ông già để lấy chìa khóa để vô lấy đồ. Ông già. That was the last Không straw. được, có vẻ mình đánh không lại ổng. Thôi kệ đi. Mình sẽ làm vụ khác trước rồi mình sẽ nói chuyện với ổng sau. Hey, Pip. Have you recovered from yesterday's great wound? That was nothing. Except Mother noticed and had a word or two to say about it. No mother's happy when a son starts to take an interest in swords. Where there's weapons, there's death. The question is, what do you want? Ủa, để làm gì không? Spoken like a man. And as it happens, today's your last. Ok. Yes? All right, I'll wait on the... Này là mình có vẻ là mình đi theo ông này học cách dẫn đường kiếm căn bản. Có vẻ chơi chế độ này mấy người nhân vật trong này nó đánh đau hơn chế độ thường thì phải. So, We can. good. Đây, Very well. Let's start with the basics. Keep để moving. bắt đầu dẫn đường kiếm căn bản. Đây đi qua lại đi sau xung quanh. All right, all Rồi right. let's ship thì Now là try to mình hit me. You have to put your không weight khóa cái into hù your lại. attack. If you just fiddle around, you'll get nowhere. Try slashing from different sides. Unpredictability is the key. Never repeat yourself. Chém. Good. Once again. Now you're getting it. Now you're getting it. Nice. Now you're getting it. The point of the blade is for stabbing. Try it a few times. Nice. Very good. Now you're getting it. Quá chuẩn. Good, good. Let's try something else. One strike, I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. As soon as you land one blow, follow it with another. Giờ là một chuỗi combo. 1 2 Fine. 3. Very good. Tiếp. Ơi, Good. quá là chuẩn. All right. Đây, xong. Như đi theo ông này như là mình giúp mình hồi phục rồi. Chắc mình qua kiếm chuyện với thằng ông già kia tiếp. Ông già kia chắc chưa hồi máu đâu. Cách nào phải đập được ổng chứ.
Right, try that one more time and see what happens. Thôi bỏ đi, mình cứ tiếp tục đi, mình không bị chấp niệm với ổng nữa. Bây giờ mình tới quán rượu ha. You can't be serious, Deutsch. Insulting our king. What insult? I say only the truth. Sigismund has done only what he had to. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege Kuttenberg. Why not? What is this Wenceslaus for a king? The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of the Palatinate as king because your Wenceslaus would not go to their deeds even. German counts. Traitors. Now even the Pope God be with is you, opposed Henry. to your king. I'm with you, So Matthew. are such lords as What's going on Henry here? Rosenberg. Deutsch is spouting Even shit. Austrian Dukes Albrecht What? and Just Wilhelm listen and you'll are hear for on yourself. Sigismund's side. Someone has to bring order and reunite the empire. What do I care about the Austrians? And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. No, it's true, though. Wenceslaus is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Radzig is Wenceslaus' commander Ngài in tổng chief. binh He của stayed loyal Wenceslaus to the king. And là if he heard trung thành nhà you vua. talking like this, Là có vẻ he'd là have cái you ông whipped like a Skalitz dog. này á, là Your deal kiểu will như soon have là nothing left to rule. Jobs had to sell tới để Luxembourg to help your bắt king. cóc vua South để Bohemia soán ngôi is vua with Sigismund hiện tại and của Bohemia. Well, Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Cái ông này là Yes, theo kiểu but phe theo Ferdinand ông Deutsch. Skalitz, This is pointless. còn mấy ông này là không đồng ý, Let us talk of more pleasant things. My words exactly. kiểu vậy. Deutsch has gone too far. Wenceslaus is our rightful king. Deutsch is an idiot. But what can you do? I might have an idea. Deutsch deserves to be taught a lesson. Doesn't he, Fritz? Too right, Matthew. Should give him a proper hiding. Are you mad? Do you want to end up in the pillory? Don't listen to Fritz. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit. It made me think of that huge parliament Rồi yacht. là cái trò, có thêm You trò know. để chơi. The one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But throwing some tears will do. What do you say, Henry? But I was going to get ale for father and a few other things. We're finishing Sir Radzig's sword. Come on. Throwing a few handfuls of manure is not going to take all day. And it's our duty to defend the honor of our king. So, Hal, are you with us? Ok, mình sẽ tham gia. Oh well. Father can wait a while. My words exactly. I knew you wouldn't miss out on all the fun. Let's go. Có vài trò vui. Sao bị đơ vậy? Ok. So we do. Wait. Why? But maybe... And that's a problem? Aye, it is. Henry, you Giờ let me dụ on her vợ ways của ông đó đi chỗ Why khác. me? Because you're the clever one. Yeah. What do you want, lad? I just Chồng went bà by có the rắc rối. tavern and your husband was in there talking nonsense. I thought someone should take him home before he gets himself in trouble. What sort of nonsense? Well, he kept saying that Sigismund was right and King Wenceslaus is a drunkard, that sort of thing. Some people took exception, so I thought... God almighty, the fool. Next thing he'll start on about the popes.
he might have mentioned the popes too. Thank you for telling me. I just hope I can catch him before he gets into another fight. Rồi xong. What are you waiting for, soldier? Fire the trebuchet! For king and country! For king and country, my ass. This is all good, clean, fun. Nearly as good as having that traitor in the pillory. Nearly. Now that would be sweet. That's for Sigismund! Woohoo! Eat shit, doshes. You bastards! What the fuck do you think you're doing? Hey, Hans, can't you see? We're decorating your house À, for con trai you. của It's like con your trai old của man was saying in hồi the nãy. tavern about that traitor Sigismund. We're just doing what we have to do. Our sons! I'll make those smiles off your faces! Oh, I'd like to see you try. What are you doing here, Zbigniew? Hanging out with this poxy Deutscher? Maybe you'd like to try out the latest German fashion. Ồ, Fucker! I'll make you pay for that. I'll slay you, fella. Scheiß drauf! Fucking hell. Ooh. What are you doing? For God's sake! Stop right now! The catch pole is on its way! ồ, cảnh vệ tới, cảnh vệ tới. Chuông, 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 chuông. Đánh đấm là niềm vui. Henry, I'm good. Henry. Hey! Come right up. No need to be shy. Cái đồng đội mình chạy đâu rồi? God be with you. What do you want? My father sent me to get the coin you owe him for... I've got nothing. Clear. Cả nơi họ ăn đấm. You'd be trouble. Father says if you... I'd like to see him try. Fuck off, you bastard. Look. If I had anything to give, and don't come Ok. back. Cái ông già không chịu trả tiền. Nói chuyện với đám bạn để dạy dỗ ổng. Well, we sorted that. That old bastard didn't stand a chance. True, but I'm worried that fucker Hans will snitch on us. Well, let him. Then I'll snitch on him. And anyway, what can they do to us for throwing a bit of dung? Good point. It's not as if anyone really likes the Deutsch. Anyway, nice job.
God be with you, Henry. We've sorted out. Another beat. Kunesh owes money to my father. Sure, mate. You helped us. Let's get to it. Đây, giờ đánh không lại, giờ phải kéo băng đi đánh ông. Có hơi Kunesh, get out here, you old goat. I've something to show you. What the fuck are you here for? You want me to take a whip to you or call a catch pole? Just try it, you old drunk. Ha! Ow! Rồi, hình như một mình quýnh ổng được mà. Enough! Enough! Trời ơi. Rồi, nãy vậy biết nãy quay lại đánh ổng rồi. Mình combo được ổng mà. Kệ đi. Đây, tiếp theo là mình bán đồ để kiếm tiền mua hang. Good health. Chắc bán này đi. Cả. Can we do something about? Sure, what? Tiếp theo là mình có hang, đèn, giờ tới rượu, tới bia lạnh cho con gà. God Rất save my của thanh niên lovely. này. You're looking well today. Rất xinh đẹp. You too, handsome. What brings you here? Đây. Your beauty, of course. Rồi lại bắt đầu rắc hính. Oh, noble sir. I'm as honored as any simple... I need ale for father. A pitcher as usual? Aye. Bring me a... Okay. Ở này có bia lạnh hết à? Here you are. Thanks. It's on me today. You can pay me back this evening. Out of the question. Here you go. And this evening I'll have something more for you. I can't wait. Thanks. You'll have something to look forward to this evening. You too. Oh, by the way, that shifty-looking fellow... Vaniak. I suppose. He's a man who makes his coin robbing honest wayfarers. I'm sure of it. I'll be happy when he's gone for good. But what in heaven's name are you up to? He promised to teach me how to use a sword. What? Enough. You sound just like father. Hal, I've got something special. Is that so? Your favorite, Rượu lư hương. Savior Schnapps. Really? You bet I will. Rồi cho 5 cái rượu lư hương. Cái rượu lư hương này rất quan trọng đối với mình ha. Đây là những cái cục sale của mình khi tại vì trong game này nó không có sale liền. Cái chế độ này nó không sale liền, phải bắt buộc mình phải là phải tới mấy chỗ giường ngủ hay là khi hoát game mới sale lại được. Mà còn mấy này là giúp mình sale những cuộc chiến giữa chừng ha. Rất hiệu quả. Mẹ bắt có vết thương. There you are, Henry. It's all taken care of, Mother. Yeah. Yeah, about. I have charcoal. Good job. Well done. Right. Let's see what kind of job the master in Sasau did for us. Look at that, lad. Well, that's what I call craftsmanship. What does the inscription mean? Damned if I know. Doesn't look like Czech to me. Latin, maybe? Lord Radzig ordered it. Oh, this will be the finest sword I've ever made. Have you got the charcoal? Good. Then fire up the forge. We'll put it all together.
By the way, someone paid me a Rồi call. rồi, ông cha bắt đầu là kiểu mày bị mang vốn à. Kiểu mấy bọn kia mang vốn à. Really? Because I'm pretty sure Em phân vào cái nhà ok quét voi của lỗi trước. freshly whitewashed house. He was here with the catch pole earlier, and it was not a friendly visit. What got into you, Hal? That Deutsch was talking treason in the tavern about Sigismund and the king. He got what he deserved. Got what he deserved, did he? You can go and clean up the mess you made and apologize to him. I have a trade to run. The German pays well, and having my son in the pillory helps nothing and nobody, least of all the king. You understand? Yes. Look me in the eye, Henry. Ông cha kiểu như muốn thằng con không bị gặp rắc rối á, kiểu nên nói vậy. Good. Then we'll never have this conversation again. So you think it's right to let traitors speak ill of our king? The boy gets caught making a fool of himself, and he still hasn't learned his lesson. So Deutsch spouts rubbish, and what? You turn into a common thug. You might win a fight with violence, but you'll never win an argument. Remember, Henry, if you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists. Cha kêu mà mình phải là dùng đầu óc, dùng cái miệng chứ không dùng tấm. Furnace is ready. Right, we'll do the grip. I'll heat it up, and when I take it out, you slip the grip on so it fits exactly. You know what you're doing. Do it. Good. Once more. Này làm cái chui kiếm này phải. That's it. Cán kiếm chứ. Done. Now file it down so it sits well in the hand. I'll prepare the guard. Father, why did you leave Prague? Rhodes là thủ đô của Bohemia, một thủ đô lớn và giàu có. I had my reasons, Hal. And here I have your mother and you. Why would I want any other life? Do you remember Emperor Charles? I do. Life was good under his reign. Better than now. He built half of Prague and a score of castles, had a bridge made over the Moldau, and founded a university, and all without a war. He knew how to rule. Better than Wenceslaus. Better by far. Tốt hơn nhiều. But Wenceslaus doesn't have it easy. It's hard to step into the shoes of someone whose like is born only once 1,000 years. What about Sigismund? Do you think Charles would have brought an army down on his own people like Sigismund? No. Wenceslaus may not be the equal of his father, but Sigismund. Nghĩa là ông này là kiểu xâm lược để giành ngôi báo, chứ không được kiểu này là cướp. Này là ông Sigurd này là kiểu cướp ngôi ha. Theo câu thoại thì mình biết là Sigurd là kiểu người cướp ngôi. Thì sẽ không được ủng hộ. It's magnificent. Indeed it is. The Lord be with you. My father sent me for those nails. Oh, ai xin thế? Good day to you, Teresa. Yes, they're ready. Yes, Will you fetch them for me, Hal? They're in the trunk in the living room. Henry, are you all right? Here are those nails you wanted. Thanks. So how's Bianca? Bạn. She's fine. Bé này có vẻ là bạn thân của Bianca. Just wondering, will you be going to the dance this evening? We will.
Maybe we'll see each other there. Rồi có rít lời lại ngắm em khác, rồi chết rồi. Fine lass, eh? Now stop staring at her and come and see this. It's time for the trial by fire. Bây giờ thử kiếm. We did a fine job. I would expect nothing less from such a renowned swordsmith. Thợ Rèn nổi danh. Nghĩa theo ông tổng binh nói vậy thì nghĩa là ông cha của mình là từng là thợ rèn ở thủ đô có tiếng. Thì ông này Would you like to try it? Sir, what good is a sword to a commoner? Let him try it. Ôi trời, ôi trời. Nhục chưa? Nhiều thứ phải học. Ask your father to show you how. He knows what he's about. Learning his trade will serve him better in life, sir. Perhaps. But who knows what the future holds for each of us. Có vẻ ông này muốn mình đi theo ổng thì phải để học hỏi. Thưa ông cha lại không muốn mình đi theo con đường cầm kiếm, đâm chém, chỉ muốn mình kinh doanh thợ rèn thôi. How odd to find such an accomplished swordsmith working in a place like this. A man of his talent would have no problem making a fortune in Prague or Vienna. You're right. It's a very long and peculiar story. I'd be glad to listen to it over a cup of wine, but duty calls and I must leave. Here you are. Learn from your father. He truly is a master of his craft. I'm sure our paths will cross again. They certainly will. Once it's ready, send your son up to me with it. Good work, Martin. Sure. It's been an honor, Sir Ispan. Have a safe journey to Sasau. The honor is mine, Sir Radzig. Thank you for the hospitality. A long, peculiar history. That was a long time ago. I might tell you about it sometime, but not today. Will you teach me how to use it like Sir Radzig said? Why? Well, it could come in useful. Maybe I'll travel a bit before settling down. I'd like to know more than the tavern on the green and the forge. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. Có vẻ là anh đi này kiểu là mình muốn đi ra ngoài tìm kiếm sự nghiệp mới mở mang. Talk as if you've seen it happen. A man my age has seen a lot. Being a blacksmith might bring no glory. Ông cha muốn mình kế nghiệp ha, kế nghiệp I want to end my days in Skalitz, here, beneath the linden tree and by your mother's side. Well, so do I, one day. But first, I'd like to see the world, meet new people. Meet them or beat them? Meet. You have to keep going on about it. Nghĩa là thằng này có tiếng du côn lắm nè, hay côn đồ lắm hay sao? A messenger. He was in a hurry. What's happened? Tiếng tù già chanh. Rồi shit. Đây là cờ quân Hungary. Nếu các bạn chơi mấy bạn sẽ biết đây là cờ hồi trước của quân Hungary là sẽ lấy lá cờ này. Đây là Skalitz. Nghĩ vậy. Rồi xong. Ấy mình xong rồi đó. Quân Kuman dưới trướng người Hungary. Listen to me, Al. The
Listen carefully. Take the sword, go into the house, and grab anything else important from the trunk. Go to the castle. Hurry. What about you? Your mother is in the village. I'll fetch her and we'll follow right behind. I'll go with you. No. You do what I say right now. Give the sword to Sir Radzik. If anything happens, he'll take care of you. He owes me. Chàng vào rồi. Quickly! We have to close the gates! Move! Come on, we're closing! Move in, people! Come on! We're running out of time! Oh, Henry! Thank God! Get inside, quick! We have to shut the gates! Get running, people! Come on! Mind this for me. Are you mad? You can't go back! Get through the gates! Ôi ôi. Tính ông cha cũng giỏi kiếm. Nếu không chắc không dướng bà mẹ thì chắc ông cha giữ một mình cân được mấy thằng này luôn á. Mình cân kèo. Ôi xì. Vừa vào đời đã thấy cảnh cha mẹ bị chết. Anh sẽ nhớ mặt mày, anh điên đầu chọc. Come on, Hal! You can still make it! Run! Find a horse! Ride to town, Berg! Tell them Bây giờ mình chạy về Tam Bớt để báo tin. There's a path down there! Jump down from the wall and flee! Giờ chuồng gấp. Có vẻ ông Raditz này có thiện cảm với mình hay sao á, mình không biết nha, nhưng mà thấy ổng có vẻ mình lúc mình giờ mình chạy. Kiếm con ngựa. Nghe quen quen cái ta. Cô bé đi mua đinh bên chỗ rèn mình, rồi mình sẽ cứu cô bé ha, bằng cách là đánh lạc hướng để bấm ít lên ngựa. Hello mấy anh. Trái. Nhanh. Yeah. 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 Vậy là ổn.
Shit. Rồi, chưa gì đã bắn chân rồi. Chạy nhanh. Nhưng mà mình không nhớ lầm về sau bọn này gặp quân hung, quân Mông Cổ là bọn này cũng bị ăn hành ngập mồm. Chạy qua trái là mình sẽ tới được. Tôi chạy chậm quá ta. Run for it! Chạy nhanh. Run for it! Run for your life. Chạy tiếp. Run for it! Hết nổi. Ôi. Ủa? Chết rồi. Ok. Cái mình sẽ chơi lại nha, mình quên nãy mình quên save lại. Ok. Ok, mình sẽ bắt lại từ đầu luôn. A fine steak. Đây, mình sẽ bắt lại từ đầu luôn ha. Nãy mình quên save lại. Mình làm nhanh luôn. Đã hiểu cốt truyện rồi đấy. Rồi, giờ mình hiểu cốt truyện rồi. Giờ mình chỉ có chạy nhiệm vụ thôi. Để nhớ, lưu ý là mình sẽ lưu lại. Come here, I need... At least you... I need some... Yeah, that... Couldn't. Well... Sure it'll be... Not quite. You want me to go and pick... Cho qua nhanh. Tội quá. I'll be with you. Giờ mình cút kinh nghiệm đợt lúc nãy mình nên bấm ông kia luôn. Right, try that one more time and see what happens. Oh! Oh! Yeah, but...
of here. Ai. Đấy. Đừng mặt với tôi hả? Tôi kinh nghiệm đầy mình đó nha. A locked chest. I'll need a lockpick to get into that. Fritz might have one. God save you, Henry. Bán đồ. Good health. Good luck then. Let's have a word. Sure, why? Agree? That's better. Ông giờ chắc mình khỏi gặp ông này nói chuyện đi, tại vì biết đòn đánh căn bản rồi. Chắc không tham gia để tốn thời gian. Here you are. God save. You're a beauty. I need a. Here you are. It. That? What? How? Is that set? You. Xong. Ở làm luôn. Yes. Ồ, có kêu rồi nè, nhưng mà mình chưa chọn giờ ha. Đợi khi nào mình lên vài cấp nữa mình sẽ chọn. Kia đi lâu quá ta. Ồ, cái hút này sẽ cho mình 1 phút sẽ thêm 30 máu và loại bỏ những hiệu ứng nôn neo. Biết là hiệu ứng gì. Đợi ổng tới thôi. So, can we can. Very well. Let's start with the basics. Keep moving. Your life depends on it. All right. Now try to hit me. You have to put your weight into your attack. If you just fiddle around, you'll get nowhere. Try slashing from different sides. Unpredictability is the key.
Never repeat yourself. All right. Nice. All right. Fine. Now you're getting it. The point of the blade is for stabbing. Try it a few times. Fine. Fine. Very good. Good, good. Let's try something else. One strike I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. As soon as you land one blow, follow it with another. Good. Good. Once again. Cái thằng này thể lực yếu quá ha. Good. Ok. Alright. Giờ xong xuôi hết á. Giờ mình chạy qua trả nhiệm vụ luôn. Henry, I'm glad you came. Yeah, about. I have charcoal. Good job. Well. Right. Let's see what kind. Qua hết. Henry, are you all right? Here are those nails. Just maybe. Chạy. Công nhận game này khó thiệt chứ. Phải về sau thanh niên này phải rèn luyện thể lực rồi. Don't touch me, or I'll kill you! Go to hell, you Tatar beast! Happy job, amiért! Írjátok ki a hattyút! Még sajnálni fogod, hogy... Nãy mình đâm chúng nó à. Không xe được luôn, chết rồi. Quán chạy hả? Left. Talmberg is to the left, along the stream. Lách qua lách lại để tụi nó bắn không trúng mình. Flee! Nó chạy không có kịp rồi. Có vẻ con người bắt đầu mò tới. Flee to Talmberg. Osrigen! Warn the others. They've tore at Skalitz. Tên. Chạy gần tới rồi. Lên. Flee!
Chạy nhanh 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 nhanh. Ờ. Oh my God! Wait! Jesus Christ! Help! Skalitz has been attacked! Do something! Help! Quickly, everyone! Get your asses here! Hey! And loose! Hanju! Huzungine! Quickly! We're closing the gate! Someone give him a drink. And bring hot wine and bandages. Tell me, boy, who are you and where are you from? What in hell's name happened? I've come from Skalitz. They burned it to the ground. Slaughtered everyone. Who? Who burned it to the ground? A huge army. They attacked without warning. And they weren't Czechs or Germans either. Who then? I don't know. I've never seen armor like it or heard their language. Maybe Tatars? Có vẻ cái ông trên này là lãnh chúa nè. Tartars, you say? Còn ông này có thể là đội Well, we'll trưởng deal with that later. hoặc là First, let's have a look at that leg of yours. tổng binh của một khu vực này. Sao đấy? Grit your teeth, boy. I'm gonna pull that arrow out. Xong xuôi. Easy. All done. You were lucky, lad. The arrow missed the bone. It only needed bandaging, and I've done that often enough before. War is a good teacher. Can you stand? Chưa kịp nghỉ There ngơi you gì. go. Good as new. Thank you. If you idlers nothing better to do, get back to work. You'll have to speak to Lord Divish. Can you manage? Rồi giờ chúng ta sẽ đi gặp lãnh chúa David. Sir, this is a survivor from... I heard, Robard. Tell me, boy, what exactly happened? Did you see the ensigns of the attackers? And were there any more survivors? So, I don't know what army it was, but it was huge. There were dozens of banners flying on the hill above Skalitz. The ones who did the slaughtering spoke a strange language. They burned Skalitz to the ground. But a lot of people took refuge in the castle. Oh yeah. I wasn't quick enough. And as I fled, they shouted from the battlements that I should come and warn you. The soldiers the boy didn't recognize. They could be those Cumans of Sigismund's. It said they came to Hungary from the east, and now they're the core of his army. Của quân đội ông ấy. Sacking Gutenberg must have given him a taste for stolen silver. Skalitz is a small castle, sir. If Sigismund attacks, they can't hold. Indeed, Sir Robard. And our small garrison would be no help, even if we could risk sending them. You think we're next in line? Maybe. What's your name, boy? I'm Henry, son of the Henry, Skalitz. con trai của Haren. I know him. Did he make it inside the castle? I'm sorry. It's in God's hands now.
No one else can help us. Anyway, thank you for risking your neck to warn us. Robard, take care of Henry. Make sure he gets something to eat and some rest. Yes, sir. And get all the people inside the gates. We have to prepare for the worst. Make all the necessary arrangements. As you command, sir. Giờ mình đi theo ông này. You've done well, lad. I'm sorry. I heard about your father. Sắp xỉu rồi. They say he was a swordsmith who moved to the countryside to make horseshoes. I can't understand why he'd waste his talents. Theo ông này I'm ít sure đồ he ăn. has reasons. He had a fine reputation. Ah, milady. You are fortunate our good lady Stephanie nhân of Talmberg has graced us with her presence. My lady, I'm honored. So this is our Nghĩa brave young là man. bà này là vợ của ông Welcome, lãnh chúa lad. David hồi nãy. Bojana here will take care of you. No doubt you're tired and hungry. Indeed. How could he not be, poor soul? After everything he's been through, he must be as hungry as a bear, aren't you, young master? Here you are, then. Eat your fill. And a little wine to wash it down. Thank you, my lady. When you're done, you can go and rest with the grooms in the outer bailey. No, that won't do, Sir Robard. After all he's been through, he deserves a proper bed. Let him sleep in a lodge in the courtyard. Certainly, milady. Young Henry here is overwhelmed by your generosity. Yes, yes. Thank you, my lady. May God reward you for your kindness. Eat up now. You're in capable hands, so I'll leave you to it. Good night. Điều tán dốc. Lấy đồ ăn. Không có lấy cùng lúc được hết à. Bây giờ mình sẽ ăn. Rồi, có vẻ no bụng rồi. Sẽ đi ngủ. Đức rường cái này chỗ của mình. Ok. Today the patrols will be doubled. Keep your eyes peeled. If you see anything out of the ordinary, report it immediately. Understood? Yes, sir. Yes? It is I, Henry. Forgive the intrusion. I didn't wake you, boy, did I? My lady, no, not at all. But what brings you here at this hour? I thought you could do with a little wine. It's just what you need to help you sleep. My lady, thank you. You really shouldn't. You could have sent a servant. I was going to, but to tell you Có the vẻ bà truth, này muốn tới an I ủi mình. couldn't sleep either. I thought of you while saying my prayers. How awful it must have been. Trải for đời you. mất nhà, mất cửa, mất I gia came đình. to offer you solace. To Ai let chịu you được know trời. you're not alone. Thank you. Thank you kindly. You're welcome. You might Để be coi right, chuyện my về lady. cuộc tục.
I'll tell you what happened. It was terrible and unexpected. Cũng không ngờ. A fellow by the name of Kunnish owed money to father, who sent me to collect it from him. Vẽ là mình kể đoạn một ngày hôm nay của mình thôi. It got a bit heated. Có gì đặc biệt cả. When I'd done all the errands, I headed back home. The sword was taking shape when Sir Radzig himself came to have a look at it. He praised father's work and said that with his smithing... You don't say. But Sigismund... or Horde... How? And then... Father told me to... And then I saw him, but then the lead cut down my... You poor... I ran... I needed a horse. And with... And I had Sir Radzig, and I succeeded. Like a bat... I'll never forget. Cái chuyện giết mà lên tàn nói. Terrible. Certainly. Henry, wake up. You don't want to miss this. What is it? What's happening? Come to the battlements. One of our patrols reported a company. Để chạy lên tường thành. Cái đuốc ở trên bàn kể. Mưa gió kêu đi dậy trời. Gặp ông Robert ở trên tường thành chắc ở khúc này. Prepare for the worst, but don't be daunted by their numbers. Heed my command, and all will What's going on? I don't know. It doesn't make sense. Why? Maybe it's not him. Then who is it? The scouts Jivis sent to Skalitz to spy on Sigismund said he'd set up camp and was getting ready to storm the castle. It doesn't make... What else did they spy? Not much of anything. Before they could get close enough. And you were right. Well, anyway. Có vẻ có một nhóm lớn đi rời khỏi Skalitz. Halt! Who goes there? Lucifer and all his minions. Who else, Robert? Sir Radzig. What a relief. Is his lordship there with you? Yes, sir. He is right here. What are you doing up so late, Divish? At your age, you need a good night's sleep. Well, Radzig, you didn't exactly pick the best time for an outing either. In a big hurry? It was a bit of a scramble, all right. Believe it or not, this tempest is a godsend for me and my men. As my old granddad used to say, better a sore throat than a slit throat. I'd say your grandfather was a wise man. Your messenger told us what happened. Messenger? The lad you sent to warn us. He's alive? He made it to you? He's here with me. He only got away by the skin of his teeth, though. Thank God. A brave young man. But tell me, friend, how on earth did you manage to get away? Thank God for this tempest. When it began, nhờ cơn bão này là lính của ông Skalitz mất này rút lui nên mấy ông này đã dẫn quân lén ra khỏi thành để chạy ra khỏi thành. Có thể tìm chúng ta đấy. Ngài nguy hiểm thôi. Ta thì hắn không lý do nào tấn công ngài đâu. Đường ngắn thôi. Tới hành rách tay, một cơ hội phòng thủ tốt hơn, cũng cho người dân. If Sigismund should come, better bend your knee, Divish. There's no point dying in a battle that's futile. You're right there. Is that boy still with you? I'm here, sir. You have courage, lad. That I can't deny. I am sorry about what happened. Would you care to join us? I'd like to, sir, but first I have to return to Skalitz. Are you mad? Quay lại Skalitz. What do you want there? I can't leave my mother and father. I won't leave their corpses rotting in the street. Tính thì ông này hiếu hảo, anh niên này hiếu hảo. Anh niên này vì muốn không cha mẹ không phơi xác ngoài đồng nên dẫn quân muốn quay lại để chôn cất với cha mẹ.
Cái ông này nói thì quá nguy hiểm. Doesn't budge from Talmberg until things quieten down. Not to worry, friend. Anyway, he's injured and needs to recover. I'll lock him up here as if he were Havel of Valdic. I see you've grown a thick Có skin vẻ since mình phải your tìm cách để tribulation, chuồn sir. ra. But thank you. We'll meet again when circumstances are more favorable. Farewell. Farewell, friend, and good fortune. Give my regards to Sir Hanush. I will. And good luck to you and your people too. These are dark times. Move out! Anywhere, people! Move out! Don't be a troublemaker right there now! Để nói chuyện với ngài Robert, đội trưởng Robert. What is it you need? I could use an extra pair of eyes. Yours. Is that a request? I'd rather it was. Of course I'll help. Splendid. I'll do it. Vậy ông này muốn mình đi canh gác bên thành lũy. Cái God be with you. What do you think about how this Fortune smiled on him, that's for certain. just a shame? Oh, shit. And you know, sir, I wouldn't say he must be a... surely you're the Ah, about to did it. Jesus. I see. Good luck to you. Good day to you. Have you any further orders? Keep watch on the battlements. Good luck to you. Jesus Christ. Take care. có gì đặc biệt cả. Wandering around like a stray sheep. I don't think anything much will be happening today. You can just... I will. Tới sáng. Tiếng còi chiến trận lại nữa. Sweet Jesus. We'll come ahead of the Skalitz. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. See how the self-appointed king wins the love and respect of his loyal subjects. Indeed, Robard. Sigismund of Luxembourg has a rare talent for Phục winning mừng people cho over. đại nghĩa của hắn. You may be in for a surprise. I don't think he will set his heathen dogs on us today. Greetings, Lord of Talmberg. That's the bastard who led the attack at Skalitz and killed my parents. Don't be an idiot. Do you want to end up like them? I am Sir Markwart von Aulitz. I come in the name Markwart of von Sigismund Aulitz, of Luxembourg, Đệ King Tứ of Hungary and Luxembourg. Croatia, who has resolved to strike against those who disrupt concord in the land and to restore Bắt cóc order vô in rồi the name nhân of danh his lãnh nghĩa brother, nữa. King Wenceslaus IV. Restore order by burning and pillaging the king's estates. Greetings, Sir Markwart. The efforts of the king's brother to bring order to this chaotic land are undoubtedly noble. It's those who have clean consciences and goodwill may Để không có find gì đặc biệt cả nên mình cho qua. Đây. Giờ mình sẽ hỏi không mình có Why did Sigismund burn down Skalitz? That's war for you, lad. Certain lords have resolved to take Chuyện things và into mọi their own hands and eliminate anyone who doesn't share their có view. một bạn Unfortunately, các bên Ratzig của is one of those. And what's more, What happened in Gutenberg, well, but the good Lord gave me ears, and I've heard some... Were there many? Indeed. I see. Listen, lad,
These are all games of the high aristocracy. In Prague, a cabal of nobles rebelled against King Wenceslaus, wealthy aristocrats who took against our... So then why did Sigismund attack? Why do you think? Có vẻ về chính trị thôi. Because it's a... That's... King Charles, may God grant him eternal glory, built Prague into... So couldn't be... Now you... Có vẻ đất... So Robard, What would you do there, lad? Sigismund... So Robard... Sorry, lad. Farewell. Có vẻ không được rồi. Đây thì... được thì mình phải tìm cách để chuồn ra. Good day to you. I need to get out of here. And I need a feather bed. My mother and father... I'm sorry, my friend, but I can't. All right, I'll see. I need to... You hear again? Ok. Có vẻ là thanh niên này muốn mình trộm một bộ đồ để đi ra ngoài. God be with you. Thì mình phải có cái chìa khóa. If you've got Cái khóa đây, để khóa. Ồ. Mắc thế. Let's talk about the price. Naturally. Well. Rồi mình sẽ chui vô hành để mình trộm đồ ha. Bộ đồ đi. Gắn nhẹ nhàng nhất có thể. Được rồi, mình ra. Bị phát hiện đây đâu. Nhưng con ngựa. Ở ngựa mới đi được. I need to get out. Then I'm afraid you're out. Ah. Farewell. Yeah. Alright, video mình tạm dừng để cảm ơn các bạn quan tâm và theo dõi. Nếu bạn thấy hay hãy cho một like, subscribe để mình phát triển kênh và cái gì mới hơn, và mình chưa làm được tốt thì comment bên dưới và gấp để mình cải thiện video vào lần sau. Và bữa nay mình sẽ tạm gác tại đây và tạm biệt vào những video sau. Và giờ bye.